Xin chào quý vị. This is the last lecture, the last talk of the Summer Chanchi 2017. Đây là bữa nói pháp cuối cùng của cái thiền thất mùa hè năm nay. The Buddha said, Đức Phật nói rằng, his Buddha Dharma, cái Phật pháp mà Ngài đem tới xứ này, we go through three phases, sẽ qua ba cái giai đoạn, ba cái thời kỳ. The Proper Dharma, the semblance Dharma, and the ending Dharma. Thì ba thời kỳ của cái pháp là cái chánh pháp, tưởng pháp và mặc pháp. Okay. What does it mean? It means that it refers to the fact that how people respond to the Buddha Dharma through these various phases. Cái này nó mô tả là cái thái độ của cái chúng sanh đối với cái pháp qua ba cái giai đoạn này. You need translation at all? Yes, you? You only speak Mandarin and English. So English okay, or you need translation? That's fine? Okay. Well, welcome. Thanks for coming. If you're not clear about anything in English, we can provide a Mandarin translation for you as well, if you wish. Okay, just stop me if you want to ask, need something clarified. Okay, and that's the style that my master has taught us. Đây là cái truyền thống Ngài Tịnh Hóa đã giao cho chúng tôi. That is, we try our best to translate, so that to help you understand the Buddha Dharma. Chúng ta cố gắng thông dịch cho mọi người để họ có thể hiểu được cái Phật pháp. Okay. In fact, I've been neglecting the old nun to see how soon before she complains. Thì ra thầy trước giờ thầy coi thử là sư cô già nó thầy làm lơ, thử là sư cô già chừng nào cô mới than phiền. Then I explained to her the proper Dharma, the proper way to listen to Dharma. Than phiền rồi thầy mới dạy cái pháp nghe, cái cách nghe pháp. Có cái cách nghe pháp không ạ? Alright. So, but we should try to accommodate her so that we can translate to her. Or at least someone Vietnamese sits next to her and translate for her sake, so that she can follow more and more. Đều bây giờ từ từ sẽ tìm cách để mà cho người thông dịch cho sư cô biết, để sư cô theo dõi cái pháp nhiều hơn một tí. This old nun here, right there in the corner, is rather unusual. Cái sư cô này nó lạ lắm. No matter how old she is, càng già càng thích nghe pháp. The older she gets, the more she likes to listen to the Dharma. So we should try to, you Vietnamese and English-speaking people should try to accommodate her. Okay, and quý vị biết thông dịch được, yêu cầu quý vị giúp đỡ sư cô một tí để sư cô nghe cái pháp. Okay, and she can ask questions if you need be. Rồi có thể có thắc mắc gì sư cô có thể hỏi qua quý vị hoặc tự hỏi cũng được. All right. So these three phases again of the Buddha Dharma, the Proper Dharma, the Semblance Dharma, and the Ending Dharma. Thì ba cái thời kỳ mình nói này là chánh pháp, tưởng pháp và mặc pháp. So the Proper Dharma is the era where people listen to the Buddha's instruction, listen to Buddha's advice. Cái thời chánh pháp là cái thời mà Đức Phật, chúng sanh nghe lời dạy của Đức Phật. The Buddha admonished them and said that you should cultivate, because that's the only way for you to get out of this wheel reincarnation.
Đức Phật dạy rằng quý vị phải cần tu mới có thể thoát được cái vòng luân hồi này. And his disciples obeyed him, followed his instructions, đệ tử Ngài nghe lời của Ngài. And many of them, so many of them were able to get out of wheel reincarnation. Và nhờ như vậy rất nhiều đệ tử Đức Phật đắc quả và thoát được cái vòng luân hồi này. Okay, that's called the proper Dharma. Đó gọi là thời chánh pháp. And then that's lasted for about 500 years after the Buddha passed away. Thì cái thời đó là khoảng chừng 500 năm, kéo dài tới 500 năm sau khi Đức Phật viên tịch. And after that began the semblance Dharma age. Sau đó là cái tượng pháp, cái thời kỳ tượng pháp. Whereas people didn't feel couldn't find the motivation to practice anymore. Sau đó chúng sanh không còn cái tâm họ không muốn tu nữa. However, even though they don't cultivate, they help build. They like to build a lot of temples and stupas. Nhưng điều họ là thích xây chùa, xây tháp. Okay, they spend a lot of time and efforts and resources to build temples and stupas, and that's what is called the semblance Dharma. And bởi vậy cái đó gọi là tượng pháp. It lasts for about 500 years, cũng 500 năm nữa, kéo dài 500 năm. And finally, the third era is the Dharma ending, the Dharma ending era. Thì cuối cùng cái thời thứ ba là thời mạt pháp, là meaning that during this time, this is the time we are. Đây là cái thời chúng ta rồi. Okay, that lasts for about 10,000 years, kéo dài khoảng chừng 10.000 năm. And during this time, people do not cultivate at all. Trong thời gian này không ai tu nữa. They like to fight, thích đấu tranh nhau. They like to create offenses, thích tạo nghiệp. Okay, so that's the era we're in right now. Đây là cái thời chúng ta đang có. And because of that, the Buddha Dharma gradually disappears. Vì trong cái thời gian này, vì chúng sanh không chịu tu nữa, thành ra Phật pháp từ từ nó biến mất. Okay, the Buddha Dharma only exists in the world in order to be of use to living beings. Cái Phật pháp nó còn tồn tại là tại vì nó còn lợi ích cho chúng sanh. If the people, living beings, don't believe in it anymore, don't practice anymore, don't pay attention to it anymore, then it has no reason to live, to be in existence anymore, to exist anymore. Nếu chúng sanh không có tin tưởng, không muốn dùng cái Phật pháp, thì Phật pháp không còn cái lý do để mà tồn tại trong thế gian này nữa. Okay, yes, ma'am. Yes. They didn't really meditate in China. That's right. So that's also Dharma ending age. That was also the Dharma ending age. That's correct. Yeah. But then when Bodhidharma came and he teach how to cultivate, does he go back to Proper Dharma age? See, this is what is by definition in the scripture. It says that during these eras, people behave accordingly. Thì theo câu hỏi là vậy, trong thời mà Bodhidharma qua tàu là thời đó mạt pháp rồi, mà ngài bắt đầu dạy cái pháp lại thì cái đó là phải là chánh pháp chưa? Basically, as long as there are people who practice the Buddha Dharma, then at that place there is a proper Dharma, and they practice and certify to the fruitions, the sage fruitions, then there's a proper Dharma right there. The proper that area right there is in the proper Dharma era. So you can
coexist? Coexist, different era can coexist. Yes, in the pockets of proper Dharma during the Dharma ending age. That's the answer. Câu hỏi là như vậy trong thời gian như vậy thì mình có cái chánh pháp trong cái thời mạt pháp nó có. Tại vì nếu như bất cứ chỗ nào mà có người ta tu thì cái chỗ đó đang còn chánh pháp đang còn tồn tại. Ngay trong thời gian mạt pháp cũng như vậy. And that's what's happening to not only Bodhidharma, also in the US as well. Ngay trong xứ Mỹ này cũng vậy. The late Master Shen Hóa, ngài Tiên Hóa, cố Hòa thượng Tiên Hóa, he brought the Dharma to the US very much like Bodhidharma brought Chan to China. Thì ngài Tiên Hóa đem cái phương pháp thiền tông qua xứ Mỹ này, tương tự như là ngài Tiên Hóa đem tương tự như là ngài Bodhidharma đem cái thiền tông qua xứ Tàu. Okay, and Bodhidharma transmitted this Chan Dharma here to the second patriarch. Rồi ngài Bodhidharma mới truyền cái pháp môn thiền này cho nhị tổ. Similarly, Master Shen Hóa also transmitted this Chan Dharma to the second American patriarch. Tương tự như vậy, ngài Tiên Hóa cũng đã truyền cái pháp môn thiền này cho nhị tổ người Mỹ ở xứ Mỹ này. So the second American patriarch has been designated, thì ngài nhị tổ được truyền cái pháp đó. That is why in the US the proper Dharma, there is a proper Dharma. Bởi vậy trong xứ Mỹ này có cái chánh pháp ở đây. Alright. Until Master Shen Hóa came here, unfortunately there is no proper Dharma. Trước khi ngài Tiên Hóa đến thì cái chánh pháp không có ở đây. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. So in Buddhism, when you learn Buddhism, nothing is fixed. Khi bên Phật pháp mình dạy cho quý vị hiểu, không có gì mà nó nhất định hết, nó khẳng định hết. Okay. There's always exception. Bây giờ cũng có cái ngoại lệ hết. And even though we are in the midst of the Dharma ending age, mặc dù chúng ta trong cái thời mạt pháp, okay. However, the Bodhisattvas and Buddhas are still working hard to help living beings. Như vậy, tuy nhiên trong thời mạt pháp này, Phật Bồ Tát không có ngừng, vẫn tiếp tục làm việc rất là tích cực để giúp đỡ chúng sanh, cứu độ chúng sanh. Okay, and this is why the Dharma ending age is so long, because they keep on fighting and keep on prolonging it. Nó thời gian mạt pháp nó dài lắm, tại vì cái thời gian này nó khó khăn chừng nào thì Phật Bồ Tát càng tu hành tích cực hơn đấy để mà giúp đỡ chúng sanh. Okay, and there will be some point in time where no one believes in cultivation anymore. Lúc nào đó trong tương lai sẽ không ai chịu tu nữa. Okay, and so the mere fact that Master Shen Hóa brought the Chan Dharma door to the U.S. is a proof that is evidence that the proper Dharma still exists in this world. Thì cái sự thật mà còn vị tổ sư như ngài Tiên Hóa mà đem cái pháp qua cái xứ Mỹ này là cái bằng chứng là cái Phật pháp, cái chánh pháp nó vẫn còn tồn tại ở xứ này như thường. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. So you see, what Master Shen Hóa did, cái ngài Tiên Hóa làm, quý vị để ý thấy, is to get us to practice chant. Ngài Tiên Hóa làm một chuyện mà rất khó làm, là khuyến khích chúng ta tu cái pháp môn thiền này. Because
the Chan Dharma door is the fastest way for us to certify to the fruition. Tại cái thiền tông là cái pháp môn mà thẳng nhất, lẻ nhất để chúng ta có thể đắc được cái thánh quả. Okay, and traditionally, the Chan school is not beyond. It simply is to help us become enlightened. Cái thiền tông á, là không ngoài cái mục đích đó, là giúp chúng ta đắc giác ngộ. That's what he said by that was proclaimed by the patriarch, như các tổ đã nói như vậy. We practice meditation, chúng ta tu thiền in order to see the nature and become a Buddha. Cái tông chỉ thiền tông là tu thiền để kiến tánh thành Phật. No two ways about it. If you practice Chan, everything we teach you is not beyond helping you plant conditions for you to see your Buddha nature and certify to sagehood. Nên tất cả pháp môn thiền tông này của chánh pháp mình không ngoài cái mục tiêu là giúp quý vị trồng những cái nhân duyên, những cái chủng tử để quý vị kiến được cái Phật tánh, thấy được cái Phật tánh quý vị và chứng được cái thánh quả. Alright, and that is the overriding goal of the Chan school. Cái thiền tông là chừng nữa thôi. And in doing that, if you follow the methodology, nếu quý vị theo phương pháp tu luyện như vậy đó, you will be able to attain what you wish. Thì quý vị tu theo như vậy, quý vị sẽ đạt những cái được cái tỏi, những cái mình muốn đều tỏi ý cả. Alright, any questions? Anh thắc mắc gì không? Yes. So when we reach the end of 10,000 years Dharma ending age, what happens? What happened at the end of the Dharma ending age in a 10,000 years period? Sau cái thời gian mà mạt pháp mà 10.000 năm đó, chuyện gì xảy ra? What happened is that towards the end of the Dharma ending age, trong cái thời gian mà mạt pháp tầng cái cuối cùng của mạt pháp, what happened is that the sutras, the Buddhist sutras began to disappear. Thì trong thời gian đó thì gần càng tới cái khúc cuối đó thì những cái kinh Phật nó bắt đầu nó biến mất. They begin to disappear. Okay? No one reads sutras anymore. Không ai nghe kinh nữa. Okay? Let alone explain sutra. Đừng nói chuyện giảng kinh. Người ta không nghe kinh luôn nữa, không đọc kinh luôn nữa. They don't even listen to sutras. They don't even read sutras. Okay? And therefore the sutras will disappear one by one. Thì những kinh bắt đầu nó biến mất. Why is that? Tại sao như vậy? Does anyone know? Why do sutras disappear? Tại sao kinh nó biến mất từ từ? That is, of course they don't print it anymore. Thank you so much. Kinh biến mất tại vì không in nữa, thế đương nhiên không in mới biến mất chứ sao? But why is that sutra must disappear? Tại sao kinh nó phải biến mất? Deteriorating, cái giấy nó biến mất. Yes, of course. Yes, Sarah. Maybe demons taking it away. Demon take it away. Sarah is so dramatic. Cô Sarah nói, chắc mấy con ma nó cắp mấy kinh nó cuộn lại, dẻo đem cất đi. Yes, there's another hand over here. Yes, ma'am. Not enough blessings. Not enough blessing, không đủ phước. Yes, you. iPads, What? because of iPads. Because of iPads? Yes, tại vì về computer. Yes, ma'am. Why? It's lost in more translations. God's lost in more translation. That's partially the reason. Yes, càng ngày nó càng cái phiên dịch nó càng trật. Thành càng ngày nó loãng ra. So yes, it's true. But
con biết có người đã đọc kinh rất là giỏi, kinh gì cũng thuộc hết trơn, mà tới sắp chết đó là bảo quên hết trơn, quên hết trơn. Thì chết rồi nhớ làm cái gì nữa. Mà lúc trong á, sắp ấy rồi đó, những bệnh như ngã bệnh xuống rồi đó. Cái đó là cái nghiệp lực nó tới đó, là mình chịu thôi, mình chịu thôi. Cái đó lúc mà lâm chung nó phiền vậy đó. Mình lúc lâm chung mình nghĩ, lúc mình còn sống mình nghĩ mình ngon lành hơn, mình có nhà cửa, mình có xe cộ, mình tay chân mình hoạt động sung sướng khỏe mạnh lắm. Lúc mà trước khi chết á, khi mà chết rồi, cái nghiệp nó tới rồi một cái là mình bó tay, không làm ăn gì được hết. Okay. She says that there's a woman she knows that memorized a lot of sutras by heart, and she will recite them. Okay, and by the time she died, though, she couldn't remember a thing. She couldn't even remember anything at all that I explained to her. That's what you guys are. That's what people don't realize. The fact is that when we're alive, we are in full control. We feel we're in full control of our faculties and our lives. When you die, that's when your karmic obstruction, your karmic retribution comes to pull you down and you become helpless. All of us become helpless when the karmic retributions come. Quý vị biết không? Khi mà nghiệp lực nó tới rồi á, là chúng ta bó tay, không làm ăn gì được, chịu thôi. Okay? You can meditate as much as you can right now. Bây giờ ngồi thiền ngon lành lắm. Okay? Mà khi mà lúc mà chết rồi là ngồi không yên được luôn. You can be able to meditate right now so well, and you're so smart, so sharp right now. By the time you die, it could happen that you lose track of your faculties. Okay, it's called karmic obstruction. Cái đó gọi là nghiệp báo đó. Mình chịu nghiệp chướng, mình chịu thôi. Okay, even Buddhas, excuse me, even Bodhisattvas can't help themselves. Vì vậy Bồ Tát cũng chịu thôi. Dễ sợ như vậy. It's very scary thing. You guys are smiling right now. Oh yeah, master. Yeah. And then they bring you in front of King Yama and say, Didn't master dùng hoa theo you so? Rồi khi mà nó cặp mấy con quỷ, nó cặp nách cái gì tới dẫn tới cặp Diêm Vương. Nó nói, ủa, ông Hóa nói trước mà. Con có chừng á, bữa nào gặp Diêm Vương. Nhớ thầy nói con rồi. Gặp Diêm Vương phiền lắm. Master Yunga told you, didn't he? Said, when you got to see me, King Yama, boy, are you in trouble? Gặp Diêm Vương là phiền lắm. Anyway, so it's true. It's true that death is a very, very scary thing. Quý vị biết không? Cái lúc mà chết là một cái khiếp kinh khủng vậy sợ. You find out. Quý vị từ từ sẽ khám phá ra. Okay. Yes, cô là. Đúng. Về bằng pháp, mấy ông Ca Tăng nói gì không nói pháp, mà nhất là không có giảng kinh. Nhất là phải giảng kinh. Cái Phật pháp mình mấy ông Tăng là phải giảng kinh. She says she feels that in the Dharma ending age, she noticed the monks are high level monks. They don't explain dharmas anymore. They're too busy doing fundraising and so on. Giờ đã bận rộn, phải quyên tích, phải làm gây quỹ để mà tu hành, xây chùa. Thầy nói là quý vị biết không, cái người tăng là phải giảng pháp. Let me tell you, monks are supposed to lecture sutras. Người tăng phải giảng kinh. Nó giảng gì như vậy đó? Không giảng kinh, kinh sẽ biến mất. If you don't explain sutras, sutras will disappear. Không giảng kinh, kinh sẽ biến mất. Simple as that. Cái trách nhiệm người tăng là phải đi giảng kinh. The monks have to explain sutras. And yet, how many monks you see out there who are explaining sutras? Quý vị nhìn lại cho coi. Ở Los Angeles này, bao nhiêu ông tăng giảng kinh, đang giảng kinh. Bao nhiêu chùa biết bao nhiêu tăng đó. Bao nhiêu người tăng đang giảng kinh. I ask you. Việt Nam cũng vậy. Vietnam, China, Tàu, Việt Nam, Korea, okay?
Even Carmel Valley, are they explaining sutras? No, they're not. They're not explaining sutras. Không ai giảng kinh hết á. That is why the sutras is disappearing. Bởi vì kinh nó càng ngày nó càng mất. Dễ sợ lắm. And why do we need to explain sutras again? Tại sao mình giảng kinh làm cái gì? Hả? Why is it? Plant the seeds? Very good, very good. Yeah. Yes. Because if you just read the sutra, it's too boring. This is not supposed to be entertainment, my dear. You want entertainment, go karaoke. You don't come to sutras. Muốn tiêu khiển là đi hát karaoke, đừng có tới chùa. Okay. The Buddha Dharma, okay, you need to explain the Buddha, the sutras. Bên Phật giáo mình phải cần giảng kinh để làm cái gì? Là tại vì cái vì hiểu kinh mới có thể tu được. You need the sutra in order to cultivate. Không hiểu kinh tu không được. If you don't understand sutras, you will not be able to cultivate. Simple as that. Okay. Why is that? Because you don't understand sutras, you will not be able to develop your samadhi power. Không hiểu kinh, không thể nào phát triển định lực mình được. So all sutras are designed to help us develop our samadhi power. Nên tất cả những kinh đó, bất cứ kinh nào đó, nó đều có một cái dùng là giúp chúng ta phát triển định lực chúng ta. And that is why the monks are supposed to understand sutras, bởi vậy người tăng phải hiểu cái kinh. Is it clear? There's no excuse. Không có viện cớ nào được hết đó. The monks must understand sutras. Thầy nhắc lại, người tăng đó, phải hiểu kinh. What for? He must understand the sutras so that means that he has adequate samadhi power to understand the sutras. Phải có đủ định lực mới hiểu được kinh, không đủ định lực hiểu không được. Is that clear? If you don't have enough samadhi power, it's not possible for you to understand sutras, period. Cái vị không đủ định lực á, không thể nào hiểu kinh được hết. Okay? And that's why once you understand, once you have the samadhi power, you can read any sutra, you understand. Ngược lại, nó ngược lại. Cái vị có định lực á, thì cái vị đọc bất cứ kinh nào, cái vị hiểu được ngay lập tức. Case in point. Can anyone give an example? Ai cho thầy cái ví dụ được không? Sixth patriarch, ngài Lục Tổ. He's illiterate. Ngài không có ngài gọi là gì đó, gọi là không biết chữ, hoặc là gì ha? Mù chữ. Hả? Thất học. Thất học. He cannot read. Okay? So he heard people recite sutras, ngài nghe người ta tụng kinh. He said, wow, that's it. Nghe tụng kinh mà ngay đắc giác ngộ. He became enlightened. And then the fifth patriarch explained the sutra, the Vajra Sutra to him. Và sau này ngài Ngũ Tổ đó giảng kinh cái Kim Cang cho ngài Lục Tổ. And he became enlightened. Ngài lúc đó đắc cái đài giác ngộ. Okay? And he went and practiced. Lúc đó ngài mới đi tu thiền, vào đây thiền. And later he started teaching. Sau này ngài bắt đầu dạy người ta. Okay? Đi đi hoằng pháp. And as part of teaching, people would come and ask him about sutras. Vì cái dạy hoằng pháp như vậy, đệ tử ngài tới hỏi kinh, hỏi cái ý nghĩa kinh là gì. The particular nun here, có một cái sư cô đó, and they came to him and said, "Great master, great patriarch, what is I've been researching this Lotus Sutra here. Nó con nghiên cứu kinh Pháp Hoa đã lâu năm rồi, mà có một cái phần con hiểu được. This passage here I couldn't understand. Để con cái phần này của kinh đó con hiểu không được.
So she brought the sutra to him and said, you know, Master, this section right here, nó là cái phần này nè, con hiểu không được. Ai đọc lưu đọc tới mà hiểu không được. I said I read it over and over again. I couldn't understand it. So the sixth patriarch says, oh, that's no problem. I can help you. Thì ngài Lục Tổ mới nói là cái đó tôi có thể giúp tôi giúp giảng cho cô hiểu được, cho cô hiểu được. And she said, so what does this mean? Thì cô nói cái phần này, cái câu này, cái câu này con bực mình lắm. Con hiểu câu này gì? The sixth patriarch says, can you read it for me, please? And Lục Tổ nói, đọc giùm tôi nghe được không? The bhikshuni says, you mean you can't read? Sư cô trố mắt, ủa, sư phụ đọc không được hả? Đọc kinh không được hả? He says, no, I can't. Lục Tổ nói, tôi đọc, tôi không biết chữ này, thực chưa bao giờ học hết. Tôi là vô học mà thất học. The bhikshuni says, if you can't read, how can you possibly understand the sutras? Thì sư cô mới hỏi, trố mắt hỏi, nếu như mà thầy không đọc được, thì sao thầy hiểu được cái kinh này được? The patriarch says, don't worry, just read it to me, I'll explain it to you. Đừng lo, cứ đọc cái tôi giảng cho nghe. So the bhikshuni read this passage of the sutra. Thì sư cô mới giảng mới đọc cái phần kinh đó. Ngài Lục Tổ giảng thao bất tuyệt, sư cô nghe giác. So the sixth patriarch explained extensively about that section, and the bhikshuni listened to it, and she became enlightened. Đắc giác ngộ. Dễ sợ không? All right. So that is why your understanding of the sutra is correlated to your samadhi level. Anh quý vị biết không? Cái sự hiểu biết của kinh quý vị nó tương ưng với là cái định lực của quý vị. If you are this samadhi level, you can understand this much. Cái trình độ định lực này chỉ đọc kinh hiểu chừng này thôi. Cao lên hiểu lên. Okay, the higher you reach, the more the deeper your level understanding. No two ways about it. You can't fake it. Cái đó phì không được. Chịu thôi. You can read, you know, all the có nhiều người ta mọt sách, ta đọc biết bao nhiêu cái chú thích. There's so many people who read, so many scholars who read the explanations of all the sutras. Họ nghiên cứu những cái chú thích của kinh đó. And so they synthesize them. Họ ghép lại với nhau. Okay? And then they say, oh, I am so well researcher in this sutra here. No one can understand it better than me. Rồi bắt đầu nói là họ nghĩ rằng họ hiểu kinh này hơn tất cả mọi người. And this particular lay person I know who researched the Vajra Sutra, thì cái ông cư sĩ này, người Tàu đó, nghiên cứu về kinh Kim Cang. His name is Nine Hoài Jing. I think what is it? Yeah, I think so. Nine Hoài Jing, something like that. I forgot his name already. Oh my God, I'm so sorry. Because when I was practicing, a head librarian told me, who was Buddhist, who told me, you definitely want to research, study, investigate this explanation of Vajra Sutra of this person here. Hồi đó có người khuyên thầy, thầy muốn tu phải nghiên cứu kinh Kim Cang này, chú thích của ông Kim Cang, ông cư sĩ này. This from this lay person. So I read him. He says, rồi thầy mới đọc cái kinh này. What's the name of that guy? Giang gì đó. I'm sorry, I forgot. Thầy quên cái tên ông rồi. I forgot his name. I will give you his name later in private. You're interested. Nếu ai muốn biết thì cái ông đó thầy nói cái tên rồi thầy kiếm. It's in my hard drive. I still have all his files. Yeah, đúng rồi. Something Giang Kỹ Nông, something like right. Giang Nũng, something. Anyone? Oh, you guys are so illiterate. Cái gì không nhận rất chữ dễ sợ. So this guy here,
he's a very old guy, and he would attend all the Vajra Sutra lectures. Ông này, ông có cái hay lắm, là bất cứ chỗ nào mà giảng kinh Kim Cang, ông vác thân tới ông ngồi nghe. So he would attend all the Vajra Sutra lectures of all the great masters. Bất cứ ông sư hòa thượng nào mà giảng Kim Cang, vác xác tới mà nghe. Okay, so he was doing that, so he began to have a very deep understanding of the Vajra Sutra. Ông mới bắt đầu nghe quá rồi, ông bắt đầu nghĩ là ông hiểu cái kinh Kim Cang. And so he started to criticize, bắt đầu chỉ trích. He says, you know, I researched Maitreya's explanation of Vajra Sutra. Ông nói là tôi đã nghiên cứu cái chú thích của kinh Kim Cang của ngài Di Lặc Bồ Tát rồi. I researched it, I read it, and then I read, you know, the recent great monks as well. Tôi còn đọc, tôi nghe tôi đã nghiên cứu những cái chú thích của những cái vị đại hòa thượng thời tôi nữa. And at his time, there were a lot of enlightened monks. Hồi đó ông này Giang Vị Nông vậy đó phải không? Giang Vị Nông, Giang Nũng, something Nũng, Giang Wei Nũng. That's it. Thank you. Giang Wei Nũng. That's right. He's very famous because then he there wasn't any single explanation of the Vajra Sutra that he did not hear. Không có cái chú thích nào mà ông chưa biết hết đó. Hòa thượng nào ông nói gì ông không biết hết đó. So towards the end he started criticizing, bắt đầu chỉ trích. He started criticizing the monks explanation. Bắt đầu mấy hòa thượng giảng kinh, ông tới ông chỉ trích, nói là ông này cái hiểu của kinh Kim Cang ông còn nông cạn. He said, your understanding of the Vajra Sutra is incomplete. And that's why he compiled, he synthesized he merged all the explanations of the Vajra Sutra into his own. Nhưng ông đó, Giang Vị Nông đó, mới gom góp lại tất cả những cái chú thích mà ông đã từng nghe của kinh Kim Cang. It's thick about 2 or 3 books is thick. Cái Kim Cang dài vậy. I had one. I used to have one. He gave me a hard copy. Ông Tàu đó, mọi người mến tại sao ông cho thì một cuốn sách nó go back. He says go back. You young man, go back and investigate this, research this. Về nghiên cứu đi. Okay? And he says if you research this, you don't need to any other explanation. Nghiên cứu này không cần nghiên cứu chuyện gì khác nữa. Because he has everything. And it's correct. Và nó đúng. So what happened is, at some point in time, I wanted to explain the Vajra Sutra, so I would read Giang Wei Nũng the explanation. Bắt đầu tôi đọc cái chú thích của ông Giang Vị Nam đó, and I realized that, to my horror, he's criticizing the patriarch. Mới thấy ông này bầu chỉ trích mấy ông tổ. You know, he says this patriarch here, his understanding of Vajra Sutra is wrong. Nói là cái ông tổ này giảng kinh Kim Cang là trật rồi. Really? You're a patriarch, and if you're a patriarch, let me assure you, you understand the Vajra Sutra. Thầy nói cái vị nghe nè, ông tổ đó nào cũng hiểu kinh Kim Cang này đó. It's a requirement. Okay? All patriarchs understand the Vajra Sutra. Tất cả ông tổ nào cũng hiểu kinh Kim Cang này đó. And there is this guy here who says, this patriarch here explanation of Vajra Sutra is so wrong. And it's incomplete. Nên là người ta chê. Ông này, ông tài gia mà dám chê ông vị tổ. Nói là ông này giảng kinh Kim Cang trật, thiếu, mà sót. Okay? And later, he even elaborated. He says, I feel he's wrong because of this and this. Ông nói là cái ông Giang Vị Nam nói là ông tổ này sai tại vì ông nói như vậy, mà thiệt ra tôi nghĩ là không đúng. And that's when I saw that he's off. Mới thấy ông này trật.
Then I realized the first time when I read those comments, I realized this guy he doesn't know what he's talking about. Sau thầy mới biết là ông này, thấy đọc cái đó thầy mới thấy là cái bật ngựa ra ông này là nó trật. So what did I do? Làm gì? Lấy cuốn sách ổng vứt thùng rác ngay lập tức. I never continue reading it. Không thèm đọc nữa đâu. Why is that? Tại sao như vậy? He does not have enough samadhi power to really understand. Ông này không đủ định lực để mà hiểu được kinh Kim Cang. Okay, that's why in Buddhism, all of us who practice and who have a little who understand who practice and reach a certain level of samadhi power. Tất cả mọi ông sư khi mà tu mà tới một cái trình độ nào đó rồi, định lực đủ rồi đó, thì tự động đều giảng kinh. They all explain sutras. They have to. Họ phải giảng kinh. Không giảng kinh không được. Because there aren't many monks and nuns who understand sutras. Tại vì sự thật không có bao nhiêu thầy mà giảng hiểu kinh hết đó. Okay, give an example. Thầy cho thầy cái ví dụ, cho quý vị cái ví dụ. And it's not meant to put down anyone. Thầy không phải nói để nó xấu người ta. Okay. What happened is that the monks and nuns, the famous monks and nuns, những cái vị mà hòa thượng nổi tiếng bây giờ đó, what they do is they collaborate with these professors. Mấy ông hòa thượng bây giờ họ tới mấy trong người đại học đó. Okay. And they collaborate, they hire these people back to their universities. Mấy hòa thượng giàu lắm, họ mở cái trường đại học ra, xong mướn mấy giáo sư vào dạy và giảng kinh. Okay, and they would put the name on top of these works. Rồi họ để chung tên. Okay, and you can tell because these famous monks' samadhi level is too low to be able to let's say elaborate the Shurangama sutra. Như một hòa thượng mà trình độ mà mấy hòa thượng mà nổi tiếng đó, okay, họ đâu có đủ định lực để mà hiểu nổi kinh Thủ Lăng Nghiêm đâu. They're not there yet. That's why they can't understand it. Không thể nào hiểu được hết. It's not possible. So for them to put the name on that is meaningless. Họ để cái tên họ trên những cái chú thích đó là vô ích. Okay. Professionals like us, we look at them and say, no, there's no way for you. Yeah? You copy it from somewhere. You plagiarize somewhere, from someone. Cắp của ai chứ còn không cách nào hiểu nổi đâu. Okay. So anyway, so why, going back to the question I asked you, why do sutras disappear during the Dharma ending age? Thầy trở về câu hỏi, tại sao thầy hỏi cái vị, tại sao cái thời mạt Pháp này mà kinh điển phải biến mất? The first sutra that disappears is the Shurangama Sutra. Kinh mà đầu tiên mà biến mất là kinh Thủ Lăng Nghiêm. Okay? Because the Shurangama Sutra has elaborates on the Shurangama mantra. Tại cái kinh Thủ Lăng Nghiêm là cái kinh mà giảng cho chúng ta biết về cái chú Lăng Nghiêm. And the Shurangama mantra is a mantra that the mantra that can subdue the demons and the externalists. Cái chú Lăng Nghiêm là cái thần chú bên Phật giáo mà nó mạnh nhất, nó có thể trì được tà ma ngoại đạo. And that is why all the monks are required to memorize the Shurangama mantra. Bởi vậy những cái người tăng đó đều phải thuộc chú Lăng Nghiêm cả. You're all required to memorize it. There's the time back then where unless part of the requirement for you to receive full ordination is to memorize the Shurangama mantra. Thì có một thời nào đó là những người mà thọ cụ túc giới đó, là trước khi thọ là phải thuộc chú Lăng Nghiêm mới thọ được. Unless you memorize the Shurangama mantra, you're not allowed to receive full ordination.
Yes. It's only Mahayana Buddhist. Only Mahayana Buddhism. That's right. Hinayana, they cannot subdue the demons. Thành ra bên nhà hàng, bên Nguyên Thủy họ không có trì ma được. Okay? They cannot subdue demons. That's why, because they don't have the tools to subdue demons. Họ không có trì ma được tại vì họ không có cái pháp để mà trì ma. In Mahayana, we have the most powerful mantra in the universe, trong Phật pháp trong Đại thừa chúng ta đó, cái thần chú mà mạnh nhất trong cái vũ trụ này là chú Lăng Nghiêm, is called the Shurangama mantra. And the second most powerful mantra is Great Compassion mantra. Rồi cái thần chú mà mạnh nhất thứ nhì là chú Đại Bi. Okay? Yeah. That is why the first sutra that has to disappear is Shurangama sutra. Bởi vậy trong tương lai, kinh mà đầu tiên nó sẽ biến mất, it will disappear completely from the human realm. Nó hoàn toàn biến mất luôn khắp cái khỏi nhân gian này, là cái kinh Thủ Lăng Nghiêm. Yes. She says if it's so powerful against the most powerful and against the demons, to subdue the demons, how can the demon do anything about it? Làm sao mà ma nó phá được, đúng không? How can the demon subdue? How can the demon do anything about it? What do you think? Let's see how demonic you are. Để qua thì quý vị ai là quỷ khoái nhất, ma quỷ nhất trong nhóm này. Anyone demonic enough? Give me a suggestion. YK. If you're the demon, what would you do? Nếu mà quý vị ma, quý vị làm gì bây giờ? What would you do? Huh? You steal it. Use the human to do it. Use the human to do it. Dùng con người là, okay? See how demonic this woman is? Cái người ta thấy ma dễ sợ. Of course. What kind of human? What kind of human? Man or woman? All of them. They will use a monk to kill it. They use monks to destroy it. Because the monks are supposed to memorize. Not only do monks not memorize it, they also are saying this mantra here is not authentic. Thành cái ma nó hiện ra, nó vào nó làm sư. Okay. Hoặc là ma chúng nó vào nó làm sư. Nó làm sư, nó học thuộc chú Lăng Nghiêm không được. They cannot memorize it. And then they turn around and the demonic forces push them up. Okay. Rồi nó vào làm sư rồi. Nó không thuộc chú Lăng Nghiêm. Okay. Xong rồi cái ma chúng đó nó ủng hộ tiền bạc, danh vọng. So the demonic hordes come and give them money and recognition. Okay? Oh, Your Highness, you sit in this beautiful Dharma seat. Shana, remember that? The Dharma seat has a certain height. We don't want to go too high. Okay? So they build these huge Dharma seats for themselves. They sit up there and say, you know, you should be cultivating Buddhism, but you don't need to cultivate the Shurangama mantra because that's not really Buddhism. Họ lên họ ngồi cái pháp tòa của họ cao thì cao, trang nghiêm dễ sợ lắm, mà cái đó tiền của ma nó trả. And that Dharma seat right there is made of 7 gems financed by the demons. Okay? And they sit up there and say, oh, my faithful followers, you know, the millions of you right there, 1 triệu người, 10 triệu người, the 10 million of you out there, okay? You should know that the Shurangama mantra is not really Buddhist. Ông lên đó, hòa thượng lên đó, ông nói, các con chiên ơi, cái chú Lăng Nghiêm này không phải là
của Phật pháp. Đức Phật không có giảng kinh này. Yes. Why would they say that though? Why would they say that? Because as long as people can no longer memorize the Shurangama mantra, the demons we are helpless against the demons. There's no way to control them. Why would the monk say that again? Because then his followers and the naive people would believe him. Because you see, there are 10 million people who are following him, who believe in him, including the US government and Russia and China. Okay? And they say, they go back and they take the Shurangama mantra, the Shurangama sutra, and về lấy kinh Lăng Nghiêm đốt ngay lập tức, vất thùng rác ngay lập tức. Tại sao ấy? Tại Hòa Thượng nói như vậy. Give an example, ví dụ. It's happening already, bắt đầu rồi. You go to Xí Lại, tới cái chùa kiểu Tây Lai Tự này. You do the morning ceremony. Are you from Xí Lại? Okay, I take it back. I take it back. This is a story in my life. It's a story in my life. People first come to my temple, I say one sentence I shouldn't say and never see them again. I'm from Ottawa, Canada, so it is possible that I won't come back, but it's not because of anything. Okay. Thank you. You're so kind. You know, it happened to me so often. Cái cô này từ Canada tới, mới từ Tây Lai Tự tới. When I went to Xí Lại Temple, I love Xí Lại Temple because they are doing a lot of good things. Cái Tây Lai Tự làm những cái rất là hay. Okay, they organize ceremony, họ tạo những cái lễ very good, very nicely done. Cái lễ họ rất là hay. Okay, but they're doing something that also so dangerous. Họ làm chuyện khác mà rất là nguy hiểm. The morning ceremony, they do not recite the Shurangama mantra anymore. Cái công phu khuya đó, họ cũng có tụng chú Lăng Nghiêm, mà tụng chú Đại Bi thôi. They only recite the Great Compassion mantra, not the Shurangama mantra. And if you don't recite it, yes? That's right. Lân Diễn Châu. If you don't recite the Shurangama mantra, okay, the demons multiply in your area. Cái chỗ nào mà không có tụng chú Lăng Nghiêm là chỗ đó ma quỷ nó lộng hành. That's the way it is. As long as a person recites the Shurangama mantra, một người mà còn tụng được chú Lăng Nghiêm thì ma quỷ nó phải né. Anyone who recites it, the demons will have to go away. Nó phải chạy hết. Because they get harmed. Nó mà tới gần nó sẽ bị hại. Yes. Is there a reason why the sutra is chanted very early in the morning, like 5? Is it wrong? No, 4. You're wrong. Yeah, no, 5. It's 4. Yeah. Is there a reason? We can't sleep. You know, like you eat one meal a day and you're so hungry. Might as well get up and then, wait for lunch. Người hỏi thầy, tại sao phải sáng về công phu khuya mà 5 giờ sáng? Thầy không có công phu 4 giờ sáng, 5 giờ sáng. Ồ, sao về sớm vậy? Thầy nói về sớm mà tại vì đói bụng quá, ngủ không được nữa. Mình đợi tới bữa ăn mình ăn bụng cho nó chắc. It helps the practice. It's called vigor. Cái đó gọi là cái pháp tinh tấn. It's called vigor. You get up at 4. Most monks and nuns can't take it. Khi bị dậy 4 giờ sáng á, không ai dậy nổi hết. I remember I went to CTTB để gặp tới Phạm Mười Thành, and the senior, my senior monks, mấy ông sư mà trước thầy, who were there a year or 2 years before me, get up at 4. Ai dậy 4 giờ sáng á, okay,
and they did the morning ceremony, làm công phu khuya. They stand up there and đứng ngã tới luôn nữa. And then after that, we used to have from so 4 to 5 in morning ceremony, 4 giờ sáng, 5 giờ sáng là công phu khuya. 5 to 6 we will have meditation. 5 giờ sáng tới 6 giờ sáng là có cái giờ thiền. And they all are sleeping, snoring like hell. Ai cũng ngáy khò đó. Okay? But it's funny, but after a year or two, sau 1-2 năm sau, ai cũng mắc mơ thao láo. After a year or two of doing that, they all are awake at 4. And they have no problems anymore. Không có vấn đề gì hết nữa. So it's part of the training. Đó là cái cách mà huấn luyện thưa quý vị. Okay? It's beautiful. At first it seems like you don't have enough rest. Mình có cảm tưởng là mình thiếu ngủ chứ gì. It's true. You don't have enough rest. But eventually, your body adjusts to it and you have so much energy. Sau này, cái bị quen rồi đó. Công phu khuya xong một cái là người nó phấn khởi. You have so much energy after the morning ceremony. Sau công phu khuya một cái là người mắc mỡ thao láo à. And yes, at 4 it's kind of hard to open your eyes, but after morning ceremony, everyone's awake. 4 giờ sáng nhiều khi mở mắt ra không nổi, mà làm công phu khuya xong một cái là mắt mở thao láo. It's fascinating. Okay, so there's a training as part of our training. It's training. That training is called, part of it is called vigor. Training and vigor. Đó là cái dòng chúng ta đó. Đó là cái phương pháp huấn luyện để mà giúp quý vị tu cái pháp tinh tấn ba la mật đó. It's vigor paramita. Okay? Anyway, so that's why the sutras have to disappear. They disappear because if the sutras disappear, then people do not know how to develop their samadhi power anymore. Tại vì khi mà kinh nó biến mất rồi đấy, thì cái người thế gian này không biết cách làm sao để mà phát triển cái định lực mình. They don't know anymore. Okay? And that's why once all the sutras disappear one after another, bởi vậy sau này khi mà cái kinh nó biến mất từ từ, okay? The last sutra left, kinh cuối cùng là kinh gì? Amitabha Sutra. Kinh cuối cùng là kinh Phật thuyết A Di Đà. Why is that? Tại sao như vậy? Would you like to know? Biết tại sao? Why is it the last one? I don't know either. It hasn't happened yet. Yes, Sarah, what do you think? Take a guess. Take a wild guess. Wild guess is people cannot liberate anymore, so Amitabha Buddha has to come and rescue them? No, it's not true. Amitabha say, you are so evil. I don't want you near my pure land. Cái thời đó chúng sanh họ cực kỳ ác. Phật A Di Đà thấy mà họ cũng sợ nữa, nó thôi bỏ chạy trước, an toàn hơn. Even Amitabha Buddha was afraid of these evil people. Ác quá đi. Can you imagine? Tưởng tượng đem mấy người ác về back to the Pure Land. You bring those evil people back to the Pure Land, they're gonna harm everyone else. Giết hết tất cả mọi người ở đằng Phật độ, sao mà họ tu bây giờ? Okay, so that's why. Anyway, so why was Amitabha Sutra the last one? Tại sao cái kinh A Di Đà, kinh cuối cùng mà nó còn tồn tại? What happened? Why is that? Logically, I don't know. Thầy đâu có biết đâu. But I can use my logic to explain that to you. Mình dùng cái lý mình nói được không? Okay, let's see if it makes sense to hike him here. You know that the demons want to destroy the sutras. Quý vị biết con ma đó, tụi ma đó. Just between us. Okay? No offense again on the rest of you, okay? Thầy không muốn đụng chạm ma quỷ. Because I'm scared of demons. Thầy sợ ma lắm. Doesn't sound right. I'm scared of demons. The demons are the one who choose which sutra
to make disappear. Mấy con ma mà nó tròn kinh mà nó phá, đúng không? So this sutra here said after Shurangama sutra eventually they throw away the Vajra sutra. Từ từ sau khi chú Lăng Nghiêm là sẽ có kinh Kim Cang sẽ biến mất. Why? Because Vajra sutra will enable the practitioner to destroy the demon forces. Tại vì kinh Kim Cang, cái vị tu theo kinh Kim Cang, cái vị có cái pháp Kim Cang sẽ đánh tan cái ma quân, và nó phải giết trước. That's why they have to make it disappear. Make sense? And then the next sutra. Okay, nhiều kinh and then you have Tibetan sutra, sẽ có mấy kinh Tây Tạng. And then you have Hinayana sutra, mấy kinh Nguyên Thủy. So far so good. So you have all these order of the sutras that are dangerous to the demons. Thành ra những cái kinh mà nó nguy hiểm cho ma nó mất từ từ. Okay, the most dangerous one are the one to disappear. Cái kinh mà nguy hiểm nhất từ nó là giết trước, nó phá trước, xong cái gì and so on down the line. So far so good. So why would Amitabha be the last one? Tại sao kinh Ajida là kinh cuối cùng? Because it's useful to the demons. Tại nó có lợi cho tụi ma. In my opinion, my humble opinion. Because Amitabha Sutra can help save the demon's mother, demon's father, demon's wives. Là kinh Ajida có khả năng cứu được cha nó, mẹ nó, con nó. That's why it says, let's keep this. Okay? And that's why some of the demons towards the end will protect the Amitabha Sutra. Cuối cùng có một cái số ma nó sẽ bảo vệ cho nó. Okay? And this is my what happened in Xian Xin now. Xian Xin has been following me. Cái thầy có người đệ tử cô là Hằng Tín đó, Hiền Tín đó, là chủ trương cô đi theo thầy để sưu tập những câu chuyện thầy kể đó. Bữa nào cô hoàn tục cô làm movie, làm cine. See, my disciple has this thought here that she'll collect all my stories, my Hollywood stories, and then one day she'll come back and become a producer. You know, all these wonderful Buddhist stories. So anyway, some of these demons will be protecting quietly, secretly protecting the Amitabha Sutra. That's why it lasts so long. Okay? Thì còn một cái số ma đó âm thầm nó bảo vệ kinh A-di-đà, tại vì thì nó mới còn tồn tại lâu như vậy. That's why it still existed until the end, because it benefited their rituals. Tại vì những cái người ma đó họ biết rằng nhờ cái kinh này sẽ giúp đỡ cái quyến thuộc của mình. Does it make sense to you? Otherwise, why would they protect it? Thế bảo vệ làm cái gì? Agree? I think it makes sense. Có lý quá. Okay? And then eventually, since all the sutra is gone already, cuối cùng mấy cái kinh nó biến mất hết rồi, mà còn lại một cái kinh thôi. Only one sutra left, Amitabha Sutra. So the demon, the heavenly demon king, the big shots, they got together and said, wait a minute, people are still being saved. What happened? They investigated and they find out Amitabha Sutra. So they said, that's the end of Amitabha Sutra. Sau này mấy ma vương mới khám phá ra được cái kinh A Di Đà còn tồn tại. Thành ra mới là bóc cổ nó, chặt rồi. So it disappeared. That's it. So you see, and after that, only Amitabha name remains. There's no more sutra. Sau này vì người ta tin cái Phật pháp, cái chủng tử nó còn đó, thành chỉ còn cái A Di Đà, tên A Di Đà nó còn tồn tại thôi. Kinh mới biến mất. So even though the Amitabha Sutra is gone, only the name Amitabha is still recited. Okay? And still able to save a lot of people. Giúp người đắc giải thoát. Okay? And eventually, even Amitabha name is also gone. Cuối cùng cái A Di Đà cũng biến mất luôn nè.
and then all hell broke loose. Lúc đó là không còn gì nữa. That's it. Their people started killing each other. Bắt đầu giết nhau. The end of the world. Cái tận thế rồi. You know, people, there's many details. I don't want to shock the Haikim because poor Haikim. Haikim is new to Buddhism. Có nhiều cái mà chi tiết phải nhắm kể ra. Kể nó tởm quá. Thằng cô này cô sợ. Okay. The future is so scary. So what happened is so many details I'm not telling you. So what happened is people, well, they for example, people see you, okay? They see you. You say, Hakim says, acupuncture, anyone acupuncture. Cô Hakim nói, ai muốn châm cứu không? Okay? And you do that, the people come to you and all of a sudden in their arms, okay, appear a knife. Tới gần cô bụi như trong bàn tay, cái dao nó hiện ra. A knife appears in people's arms and then they go and kill her without saying anything. Sẽ cắt cổ cô này. So they kill each other. Sau này thời gian đó người ta giết nhau. Okay? As soon as people are in presence, khi mà thấy một người khác, what happens when they meet each other? The knives appear in the hands and they go and they try to kill each other. Gặp nhau là giết nhau. Can you believe that? Does it make sense? Is it possible to you? Yes or no? Why is that? Because of the accumulation of killing karmas until then. Cái ý đó là tại vì cái nghiệp sát mình được tạo, tiếp tục mình tạo với nhau. Right? If yes. I read Master Shurangama said, and also the sutra said, human life is Very short, yeah. Lifespan is 10 years. decreasing every Yeah. 1 year. And they're shorter and shorter, about a little bit taller than Shana's dog right there. But it's kind of hard to imagine, like at Buddha's time, the average lifespan is 100 years. It seems like we're getting a little bit more average lifespan, last 200,000 years. What do you ask me? Every time I read that, It's average. It's not in the U.S. In the U.S. it's increasing, but in Yemen it decreases. It balances it out. The more we increase in the U.S., the more somewhere else it decreases. That's why on average, actually it's decreasing. Okay? Does it help? That's factual. Yes, it's true that in US and Europe, their lifespan is increasing. Hỏi tại sao mà cái thời này mà nói là thời mạt Pháp này màn sống càng ngày nó càng ngắn, tôi nói là mà trong đó xứ Mỹ càng ngày mình sống càng lâu hơn. Okay. at Buddha's time, the average is 100 years. No, Buddha's time is about about 60s. Now it's 70. And Yeah, about 60s now. Yeah, that's true. Okay, it's been increasing until now. Yes. Okay. Thì càng ngày nó càng mạng sống nó càng ngày nó càng ngắn. Là trung bình thôi. Tại vì xứ Mỹ mình cái thọ mạng mình nó cao hơn. Đều mấy cái xứ mà nhược tiểu chẳng hạn như là bên mấy cái như Bangladesh, Afghanistan này nọ thì càng ngày nó càng chết yểu. The lives over in the other developing countries, lesser developed countries are very, very short. Not to mention Paris. That's a joke. Jeez, you guys are serious. Okay? So people, on the average, would live shorter, have a shorter lifespan. And so why is that? As soon as they see each other, they kill each other. Tại sao hồi sau này mạng sống là ngắn rồi mà gặp nhau đòi giết nhau? Tại vì mình cứ giết cái thời này, because from now until then, we keep on killing each other. Tại mình cứ giết nhau rồi. We kill, what do we kill every day? Mỗi ngày mình giết ai? Chickens? No? Anyone? Fish?
Cá? Anyone? Huh? Shrimp? Tôm? What else? Crawfish? Does anyone like crawfish? So what happens is we create all these killing karmas. Quý vị thấy, hiện bây giờ quý vị chưa thấy, you don't see the results yet. Quý vị chưa thấy cái kết quả thôi. But you keep on creating these killing karmas. Quý vị đang tạo những cái nghiệp sát này. How many shrimps do you kill to you know in our lifespan? Một sống con người, một mạng con người ăn tôm, bao nhiêu con tôm phải chứ cô? There's none here for her is fish. Chứ cô này là thích cá thôi. Right? And so these killing karmas compound, những cái nghiệp sát này đó, nó có chồng chất lên nhau. So in towards 10,000, 8,000 years later, all these people get together. Sau này họ gặp lại với nhau. And what do they do? They soon the moment they see you, they want to kill you. Gặp nhau là muốn giết nhau ngay lập tức, để đòi nợ nhau. What happens? You kill them, now they kill you. Next time you kill you. So it's on and on. Nó cái dây nhờ nó cài nó chằng chịt thêm. Cái một kiếp giết nhau rồi kiếp đau tới trả thù. What happens? One lifetime you kill the other, next lifetime the government take revenge, and then you take revenge them, and so on and so on. Nó chồng chất như vậy. Vì vậy, lúc mà thời cuối cùng đó, that's why in the end, all those killing retributions came about. That's why as soon as they see you, they will go for your throat. They will try to kill you immediately. And that's the end of the world. Đó là cái gần tận thế đó. And then because people's mind is so evil, lúc đó cái tâm chúng sanh nó ác quá đi. The three disasters arise. 3 cái thiên tai nó hiện ra. Clue. If disasters appear, it's because it's a manifestation of the evil mindset people have in that area. Quý vị biết không? Nhắc quý vị biết không? Những cái thiên tai nó xảy ra là tại vì cái đó là kết quả của cái tâm rất là ác độc của cái người ở vùng đó. For example, ví dụ động đất, earthquakes. That's a natural disaster because people there are evil. Chỗ đó nó ác lắm. Okay? Yes. Tornadoes. Sóng gió lốc. Tsunamis, mấy cái sóng thần. Okay? What else? Forest fires, lửa rừng, yes, hurricanes, bão, okay, all those are drawn to the area because of the mindset of the people in that area. Tại vì những cái chuyện nó xảy ra tại vì cái tâm cái vùng đó, người vùng đó nó lộn xộn. In contrast, nó ngược lại. If the mindset of the people in the area are virtuous, ngược lại những cái tâm người đó, người ta có đạo đức, okay? Người ta lương thiện, they're honest, okay? Then what happens? All the disasters go away. Thì những cái thiên tai nó bỏ đi, nó bỏ chạy. They go to where they're drawn to where it's evil, tới cái chỗ mà nó ác. That is why, vì vậy, wherever there's an arhat who lives in the area, bởi vậy cái chỗ nào mà có một cái vị A-la-hán đó mà ngồi đó, there's no disasters, không có cái thiên tai. You know that? And that is why the Taiwanese is very smart. Bởi vậy cái người Đài Loan họ khôn lắm. Taiwanese is very, very smart. When they think that you are a special monk, a special nun, họ Đài Loan họ khôn lắm. Họ nói nếu họ nghĩ đó, mình là một người ông sư có tài, hoặc bà cô có cái tài, they would say, Dharma Master, I believe in you. Tới thỉnh thầy với cô đó về Đài Loan, bring back. Please go back to Taiwan. Let me build a temple for you. Dẫn thỉnh về Đài Loan để con cúng thầy cô cái chùa. Okay? In Taiwan.
I heard it's very often. Thầy nghe chuyện này nhiều lắm. So someone asked, hỏi, can't you build me a temple here? Nói, nếu mà ông tin ta xây cái chùa ở đây được không? So no, it has to be in Taiwan. Phải ở bên Đài Loan mới được. Why is that? He says because I live in Taiwan. Tại vì tôi sống ở Đài Loan. I don't live here in California. Tôi đâu sống Cali đâu. Okay? So that's what they do. So not only do they receive protection, là giờ một ông thánh tăng về cái nước Đài Loan là họ được bảo vệ. They are protected. Not only that, they also receive a lot of blessings from making offerings to these sages. Hơn nữa, họ tạo rất nhiều phước khi mà họ cúng dường cho những cái vị thánh tăng này. That's why the Taiwanese are always scouting all over and say, hey, could you like to go to Taiwan? I build a temple for you. Gặp ai mà có thớ một cái là rủ về Đài Loan hết. Okay? And when they really believe in you, they build you a huge temple. Bởi vì cái ông sư vậy đó, quỷ trệ, remember? The guy who died, the monk who died, cái ông sư mà chết đó. Okay? Yeah. Anyone knows the Taiwanese? No? Quỷ trệ. What's that? Sân diện too, but sân diện is low level. Sân diện is lower quỷ trệ. Thánh nghiêm là thua ông quỷ trệ. Yes, Chin, you know quỷ trệ in Taiwan? Yeah. What's his name again? Trung Đại, right? Trung Đại. Anyone? He died recently, but he built a huge temple in near Taipei. Ông xây một cái chùa khổng lồ ở gần Đài Bắc á. Okay. And a gorgeous temple. Tốn tiền dễ sợ lắm. Okay. Why is that? Because he teaches meditation, dạy thiền. Okay. And the people respect him. Vì người ta nể ông là tại vì because he gives this very original answers to the questions about Chan. Ông nổi tiếng tại vì một lần người ta hỏi, người ta tới thỉnh hỏi pháp, ông trả lời rất là hay. Okay. As if he's enlightened, giống như ông giác ngộ rồi. That's why people believe, I believe, the Taiwanese thought he's enlightened. Và họ tin là ông này chắc là giác ngộ rồi, thánh nhân rồi, thành ra họ xây cái chùa. When the Taiwanese believe you're enlightened, you can have all the money you want to do anything you want. Hồi đó là họ bên Đài Loan mà họ nghĩ cái vị mà có thánh nhân rồi là họ cúng cái vị tha hồ tiền, tha hồ mà xây chùa, xây tháp. So he built a humongous temple. Okay. So I looked into his question and answers. Thầy mới bắt đầu nghiên cứu cái vấn đáp của ông đó. Maybe one of these days, you guys, you young people can investigate it. And it's sort of trying to impress people. Cái ông đó là giúp mình vấn đáp. Ông dùng những cái chữ để mà làm lòe với cái gì. But there's no substance, nó không có ý nghĩa gì hết. Like the Japanese, they have, the answers is really nonsense. Cái câu hỏi đó, cái câu trả lời chả có ý nghĩa gì hết. Because Wei Jue is only first stage Arhat. Ông sư này mới có sơ quả A La Hán mà trí huệ gì đâu. He really have no wisdom whatsoever. It's make believe. Trả lời gọi là làm lòe người ta vậy thôi. Sao? Quảng Khâm thì Quảng Xin is that the one in Taiwan is fourth stage Arhat according to my master. Cái ông Quảng Khâm theo ngài Tiến Hóa đó là tứ quả là he has some wisdom. Ông có trí huệ một tí. But he cannot understand sutras yet. Mặc dù như vậy vẫn chưa hiểu kinh, giảng kinh được. He cannot explain sutras. Diệu Liên là ai? Bây giờ nổi tiếng hả? I don't know Diệu Liên.
I don't know what Miao Lian. Does anyone know Miao Lian? Does anyone have a picture of Miao Lian? I don't know. Anyway, so the sutra will disappear. The sutra will disappear, and that's why we as monks need to delay it as long as possible. Bởi mấy người sư cần giảng pháp để mà nhiều người hiểu kinh hơn, để cái kinh còn tồn tại được. That's why the sutras can be can exist a little bit longer. That's all we can do. Okay. Eventually, people like me will be the ones who will destroy these sutras. Cuối cùng chính những người thầy như thầy đó sẽ phá những kinh này, nát bét luôn. Một chiều thôi. There's nothing we can do. Okay? But until then, what can we do? Tới khi cái nó xảy ra, what we can do is continue to do chantis. Mình có thể tiếp tục tu thiền thất. And continue to investigate the Dharma, tiếp tục giảng kinh, nói pháp. Okay? So that people know how to increase their Samadhi power. Tại vì giảng kinh nói pháp thì giúp mọi người biết cái cách để mà phát triển định lực của mình. Be careful, nghe cho rõ. Meditation is not enough. Thiền không phải là đủ. Meditation must have a purpose in Mahayana, cái đại thừa chúng ta đó. Thiền với mục tiêu là để phát triển định lực. Meditation Mahayana is for the sake of increasing Samadhi power, developing Samadhi power, and therefore your wisdom. Okay? Because time is of the essence. Tại vì thì giờ nó cấp bách lắm. It won't be long before you have to face King Yama. Không bao lâu nữa, quý vị sẽ gặp kinh Diêm Vương. Okay? And you can avoid it. Quý vị sẽ tránh được by becoming enlightened. Quý vị có thể tránh, không cần gặp kinh cái ông Diêm Vương bằng cách là quý vị đắc giác ngộ. So far so good. It's very simple. If you become enlightened, you don't have to seek King Yama. Quý vị mà đắc giác ngộ kiếp này thì quý vị không cần gặp kinh Diêm Vương. You can go anywhere you want. Muốn làm gì làm. As a matter of fact, if you become enlightened and King Yama sees you, he's going to go like this. Quý vị biết khi mà quý vị mà giác ngộ rồi mà gặp Diêm Vương, Diêm Vương bái lại quý vị đó. Alright? So that's why you're above King Yama. Rồi cái vai bế quý vị cao hơn Diêm Vương. Okay. And if you can't, mà nếu quý vị không được sao? Then as by tradition, we recommend that you try to go to the Pure Land. Như truyền thống chúng ta đó, thì in our tradition and at Blue Mountain Temple, ở Lưu Sơn Tự này, we teach you chant. We also teach you about the importance of Pure Land as well. Cái Lưu Sơn Tự chúng ta đó, mặc dù thầy dạy quý vị thiền, thầy cũng nhấn mạnh là phải cần biết tu tịnh độ nữa, because the Pure Land Dharma, as all the patriarchs said, tại vì cái pháp môn tịnh độ cho với tất cả những tổ sư đều nói như vậy. All the Bodhisattvas also say so. Tất cả những Bồ Tát nói như vậy. Okay? That the Pure Land Dharma is the Dharma that will help you attain liberation. Cái pháp môn tịnh độ là cái pháp môn mà giúp tất cả chúng sanh đắc giải thoát. Okay? That's a fact. Cái đó là sự thật. In Blue Mountain Temple, cái Lưu Sơn Tự này, we hope that you'll be able to go to the Pure Land, okay, at the end of this life. Chúng tôi hy vọng là quý vị có đủ cái duyên để mà đắc vãng sanh lúc mà lâm chung. That's the most important thing. If you're able to do that, then your coming to Blue Mountain has been worth it. Nếu quý vị làm được như vậy thì quý vị tới Lưu Sơn Tự này nó có lý lắm, nó đáng. Thì giờ nó đáng. Alright. Any questions? Ai thắc mắc gì không?
Can we have a group photo? Certainly, we can have a group photo right now. Mình có thể chụp hình bây giờ. Unless you have other questions. Trước khi mà quý vị có những cái câu hỏi khác. Yes, ma'am. The lady from Ontario. Yes. Ontario, có người từ Canada tới xa như vậy luôn nữa. Yes. Actually, in the past 2 years, down here has told me a lot about you, Mm-hmm. and she brought me here for the exposure of kind of different, a little different than what I have been doing for the past 2 years. What have you been doing the past 2 years? I spend most of the time listening to lectures from Venerable Jin Kong on the internet. Right. Because he's available. Right. It's very hard for me to meet anybody in person in Canada, in Ottawa specifically, Right. that teaches a lot. And Right. I do find the lecture benefit on the internet, but Yes. the lecture in person is a little different because, I don't know, the environment is more like kind of in it. What? Environment is what? I just feel something with the environment, like with the video, I can space out easy. Right. I don't get back as quickly. Right. But in person, there is a difference that I can feel. Is it better or worse? It is better for me. I don't know. With Jin Kung, you mean, or For anybody else? were you at Jin Kung and you like it better when he lectured, or is that what you mean? No, I mean, I find that. Oh, you want to be have somebody teaching. right, person right, sure, Rather than through a video. sure, sure, Gives a more, just being in it makes sense. right, and you can ask questions as well, Yes. And, hopefully. and in my current practice, I'm in the process of trying to make peace with the past. Mm-hmm. Just to be okay with everything, and I'm hoping that can be my foundation of being okay with everything as I'm dealing with all the person, all the things Mm-hmm. in the future. Right. To not discriminate, to just be okay with people the way they are, the environment the way they are. Right. So I'm just wondering if there's any suggestion you have for me that I can bring back to Canada and continue my journey. Okay. The question she has is she's been practicing. Jung has been telling her about us, and asked her to come and to have a taste of what we are about. And she's been practicing Jin Kung's Dharma, right? Listening to Master Jin Kung's videos on the internet. And she says that she comes here and she likes the live session a little bit better, okay? And she's wondering if there's anything that she can take back to Ontario that can help her improve her practice, and in particular help her, how do you say that? Be at peace with your past and your environment. Cô nói là cô Dung này, cô giới thiệu cô này là lâu rồi để tới đây để biết cái Lưu Sơn Tự, bây giờ cô mới tới được. Trước giờ cô tu theo pháp ngài Hòa thượng Tịnh Không, về pháp môn tịnh độ, qua những cái video trên mạng đó, thì cô rất là thích, thấy rất là tốt. Bây giờ cô tới đây, cô thấy cái mình nghe pháp mà được hỏi này nọ, thì cô còn thấy nó còn có hữu ích hơn nữa. Này cô muốn thắc mắc là bây giờ cô về lại cái Ontario là không có, Canada là không có ít người nói pháp. Bây giờ mình có khuyến khích gì cô được gì hay không? How long have you been practicing Buddhism? 2 years. 2 năm rồi. Okay, that's pretty good. 2 năm rồi, and you're very lucky to find the Pure Land Dharma Master Jin Kung. Mà cô này có phước lắm gặp được cái pháp tịnh độ của Hòa thượng Tịnh Không. It's a very very good thing. And why did you go into Buddhism? What compelled you? What motivated you to practice Buddhism? I felt that Buddhism kind of
Many years ago, I was practicing Shaolin Kung Fu in Toronto with Venerable Yan Tong, Mm-hmm. and I picked up a few Buddhism, not even Buddhism book, like good books from the bookshelf, and I read through one eventually, and it just made a lot of sense. Okay, very good. Here's what I would recommend you do. Okay, I would recommend you do baby steps. You have some affinities with Mahayana. That's very good. Most people would first encounter Hinayana, and yet you encounter Pure Land Dharma right away. This is very good. Thầy nói cô này cô có phước lắm. Cô mới tu Phật pháp mà bỗng nhiên có 2 năm thôi mà cô đã gặp được cái pháp môn tịnh độ. Chuyện là phước báo vậy sao? You have a lot of blessings. What I recommend you do is you continue reading good materials. Okay, để khuyên là cô đọc cái tài liệu nó tốt hơn. Improve on the quality of materials a little bit. Okay, I say that because from my personal experience, tại vì theo cái kinh nghiệm của thầy, I started with my master's, Master Shinhua's Dharma. Thầy bắt đầu học là pháp Ngài Thiên Hóa, and I didn't understand much about it. Thầy không hiểu gì hết. But all I did is I read it, I listened to it. Okay, thầy chỉ đọc, rồi nghe cái băng thôi. And there's very few of his Dharma that's available in English. Mặc dù như vậy, cái pháp Ngài tiếng Anh nó rất là ít. Back then when I first started, very little Vietnamese either. Hồi đó thầy bắt đầu không có tiếng Việt nữa luôn. Có tiếng Anh thôi, only English. 200 books, 200 cuốn sách in English. That's all I have. So I read over, cứ đọc lui, đọc tới. Couldn't understand much, không hiểu gì hết. And later, like 4 or 5 years later, 4-5 năm sau, I encountered Master Jin Kung's Dharma, thầy đọc, because my late master did not elaborate on Pure Land that much. Okay, tại vì Ngài Tịnh Hóa không giảng về pháp môn tịnh độ. I was very interested in the Pure Land Dharma, mà thầy muốn học về pháp môn tịnh độ. Okay, I realized, for example, my father, my mother are old, cha mẹ thầy già rồi, and I knew that they couldn't meditate because họ không đủ sức mà thiền. So I felt that Pure Land is probably the last thing they could save them before they missed the chance to encounter the Dharma again. Mà thầy biết là cha mẹ thầy tạo nghiệp nhiều lắm, mà không đi pháp môn. It's the same thing there. My parents, even those that were monks and nuns, they were creating a lot of offenses. So I knew that they have to go to Pure Land, otherwise they'd be in big trouble. Mặc dù là người xuất gia, mà họ tạo nhiều nghiệp lắm. Anh thầy biết mà kiếp này không đi Tây Phương Cực Lạc là chết đó, là đọa đó. They will fall. If they don't go to Pure Land, the natural, the most obvious path is go to the hells. Xuống được đọa địa ngục, không chạy đâu được hết. Okay. So I was very interested in Pure Land. Thầy muốn nghiên cứu về tịnh độ. And the only thing I had was a lot of volume is Master Jin Kung. Thầy mới khám phá là Ngài Tịnh Không. So I started reading it. I bắt đầu đọc nó. And even a lot of Vietnamese monks and nuns actually came to me and asked me to translate explain from English to Vietnamese for them. Rồi có nhiều người sư cô ở Việt Nam qua đó mới tới gặp thầy, yêu cầu thầy là giảng là cái tiếng Anh này nọ nó ra sao, tại họ đọc tiếng họ không hiểu nữa. Okay, and so that's what got me involved in explaining his Dharma to them. Thì bắt đầu người ta tới hỏi thầy về cái pháp đó, and I realized I disagree with a lot of his teachings. Thầy mới khám phá là thầy không đồng ý với những lời ông giảng. Okay, it's because of reference point from him, from my master to him, it's just a lot of discrepancies. Tại vì giữa pháp Ngài Tịnh Hóa với pháp Ngài Tịnh Không có nhiều cái chỗ nó không có xen kẽ được với nhau. Okay, nó không hợp với nhau. So
I'm just offering you my humble opinion. Okay, you asked me for my opinion, and please take it with a grain of salt. You know, cô đừng có hỏi thầy, thầy xin cống hiến cái thiện ý của thầy thôi. Okay, I feel that you should be. Can you, if possible, you should be reading my late master's Chinese Dharma. Okay, and just read it. Don't try to understand. Thầy khuyên cô này đọc cái sách Ngài Tiến Hóa. Or there's a lot of tapes they have. There are a lot of books, a lot of materials on the internet. It's everywhere. Okay, Ngài Tiến Hóa khắp hết các mạng đều có nhiều lắm. And I will highly recommend you read them. Okay, and if you trust me, you read them. It will help your personal practice a lot more than Master Ching Kung's. That's what I found out myself. Okay. Người thầy mới nói là nếu như cô gì khó mà nghiên cứu cái theo pháp Ngài Tiến Hóa và theo lời dạy Ngài Tiến Hóa làm dùng công như vậy, thì như cái cá nhân thầy á, vì nghe lời theo làm như vậy á, thì có hưởng lợi rất là nhiều hơn là pháp Ngài Tịnh Công nhiều. Okay, that's the basis. If you do that, you do yourself giving yourself a chance to compare. You only have really believe in one master. In my humble opinion, my late master is much higher. Okay, Ching Kung is alive. So I cannot tell you which level right now. But when he dies, you can come and ask me. I will tell you. Okay. Tại vì thầy biết Tịnh Không á, còn sống thầy nói không được. Khi nào ông chết thầy nói cái vị biết trình độ ông chừng nào. Okay. That's why I'm basing these on Samadhi power. In our Chan world, you can talk all you want. But unless you have the Samadhi power, you're not able to penetrate the Dharma. Okay. Bên Phật giáo mình, cái vị nói bao chứ trẻ nói ai cũng không biết hết đó. Đều trong cái người mà trong nghề đó. Cái vị mà không có định lực đó, nói ta không tin. Ta biết ngay là cái vị không đủ sức mà hiểu. Ta nói như con vẹt vậy thôi, sao hiểu nổi. Okay? In Buddhism, fundamentally, you need Samadhi power to really understand Pure Land Dharma, for example. Ví dụ, trong Phật giáo mình, quý vị phải có cái định lực mới hiểu được cái pháp tịnh độ là gì. Never mind about Chan, đừng nói chuyện thiền. Just Pure Land Dharma. Unless you have Samadhi power, you won't know what you're talking about. Cái vị mà không có định lực, giảng pháp, cái tịnh độ, giảng trật nhiều lắm. You don't understand, you don't have Samadhi power, you explain the Pure Land Dharma, your explanation is so off. I'm not going to say names. Okay? It's nothing, you can't disguise, cái vị không thể nào mà che cái đó được hết. That is why in a Chan school, bởi trong cái thiền tông chúng ta, what we do first, we develop Samadhi power. Chúng tôi là chủ trương là phát triển năng lực cái đó. Then once you have Samadhi power, you can read anything and you understand what it is. Một khi có định lực rồi đó, đọc cái gì, bất cứ cái gì đều hiểu được hết. Như Ngài Lục Tổ, just like Sixth Patriarch. Samadhi power is the key. Định lực là cái quan trọng nhất. And with Samadhi power, along with it, với cái định lực, okay, along with it, your health will improve, sức khỏe cái vị sẽ tăng trưởng. Your wisdom will improve, trí huệ cái vị sẽ tăng trưởng. Naturally, you don't have to worry about it. Okay. So that's why Master Hsuan Hua is what I highly recommend you read. Okay. Thành bởi thực hiện câu này. And since you're so far away, can we offer her some Pure Land and Chan handbook for her to take back to, you know? Okay? Is that okay? If you're interested, we prepared a Pure Land handbook. It explains about Pure Land, American Pure Land, not Taiwanese or Chinese Pure Land. We have our own, you know, version of Pure Land, American Pure Land, not Canadian, and Chan as well. Okay, they explain the fundamentals of these different important Dharma doors that are very important for any form of practice. Okay, and then so that's the first thing. You need to have good reference materials. Okay, reference points. And number two, also number two is that you need guidance.
You cannot practice by yourself. Cái thứ nhì thầy khuyên á, là phải cần có cái sự hướng dẫn. The mistake that people make in this Dharma ending age, cái thời mạt Pháp này, người ta có cái lầm lỗi rất là lớn lao. They think they can figure it out. You think you can figure it out. Quý vị nghĩ mình có thể suy nó ra được. Okay? Yeah. Let me be blunt with you. Để nói một cách hơi trắng trợn đi quý vị nghe. If you teach mathematics to Alung here, what happened to the boy? If you teach mathematics to that little girl, để bị dạy toán cho cái con nhỏ này, you think she can figure it out? Nghĩ nó suy ra được không? They can't. Because of your limitation, cái vị không đủ sức. That's why in Mahayana, trong cái đại thừa chúng ta đó, okay, we know, we believe that we're better off following our teacher's instructions. Đại thừa chúng ta là chủ trương là theo lời dạy của thầy, người vị thiện tri thức. And we don't listen to ourselves, không có tin mình. Until you become a fourth stage arhat, cho tới khi cái vị làm tứ quả La Hán. If you think you can understand, you can figure it out for yourself, you're sadly mistaken. Cái đến cái vị thiệt sự mà tin rằng á, cái vị nghĩ ra được, cái vị hiểu được á, okay? Cái vị nghĩ thiệt sự cái vị hiểu hả? Nghe mà hiểu hả? You're sadly mistaken. You don't get it. There's nothing we can do. Nói cái vị không nghe được. Phải không con ơi? Okay. You can't figure out. Cái vị nghĩ không ra đâu. Okay. And we can't tell you. Nói không nghe được. It's like the Buddha. Giống như Đức Phật vậy. He looked at us living beings, humans. Đức Phật nhìn chúng ta. He looked at us like his own sons and daughters. Mình nhìn mình giống như con cái Đức Phật vậy. And you know, says if you look at your son and daughters, wouldn't you like to help them? Quý vị thấy không? Phật á, là thấy nhìn như mình giống như nhìn con, nhìn cháu vậy đó. Đương nhiên muốn giúp mình thôi. And guess how many people believe his instruction? Bao nhiêu người nghe lời theo Phật dạy? Not many. You see? So it's not like you can read the sutra and the Buddhist stuff and you can understand. Sự thật quý vị đọc quý vị không hiểu nổi đâu. It takes time. It takes someone to explain to you what it means. Phải cần thì giờ đọc những cái đúng. You need time to plant the proper Bodhi seeds. Phú chỉ chủng tử. Cái bỏ thì giờ mà trồng cái chủng tử đó. Rồi trong tương lai đó phải có người giảng cái chủng tử nó mới sống được. And in future you have someone, okay, will explain the Dharma to you. Then these Bodhi seeds will sprout and you will become enlightened. Thì nhờ cái người thầy giảng đó, cái vị sau này nhờ chủng tử đó, cái vị sẽ đắc giác ngộ được. Okay? So in Mahayana, we believe in following a good no advisor. So you need some guidance, in other words. Đại thừa chúng ta đó, phải cần có người thiền tri thức, có nghĩa là người mới tu đó, nên có người hướng dẫn. So we'll be glad to, after you read those books, if you have any questions, contact us or whatever, okay, and ask us about, you know, whatever you like to ask, okay. Thầy khuyên là trong tương lai cứ liên lạc chúng tôi để mà có thắc mắc chúng tôi sẽ giải đáp. Can we give you a contact person who can do that? Ai trả lời cho cô này được? Chinese and English. Xin xin. Okay, there you go. We volunteer xin xin. Okay. Okay. Is xin xin here? Can we someone text her and say, hey, Xiao Jing, get off your pain, leg pains. Stop complaining. Can you text xin xin? Can you ask her to come to the Buddha Hall, please, and meet with this Canadian person? Which we have to be nice to her. At the rate that our president is going, we might all be moving to Canada anytime soon. Ottawa. Yeah, please come Ottawa. She said. Thầy nói là mình phải tử tế cô này, tại vì nếu cái ông Trump cứ tiếp tục mà làm tắc quái như vậy chắc mình dọn qua cái Ottawa hết. We all move to Ottawa, phải không? Không này ông loạn quá đi.
This guy is just too much. Is she responding or is she hiding? Xiao Jing? I just sent the message. Send a message. She can't take the pain. All right, does it help? Yes, thank you so much. Not at all. Thank you for coming. Just whatever you can do to help you out. Okay. And if you go if you go to Pure Land, remember us. Thầy nói. You guys might make it first. Okay, make a deal. Okay, let's make a deal. You go there and you come back and help us. We go there. We send you a message to Ottawa. Actually, I'll be ready to receive those. Oh, we have ways. Okay. Thầy nói là cô mà như giác ngộ tới cứu chúng tôi. Qua Tây Phương Cực Lạc nhớ trở về cứu chúng tôi. Any other questions? This is last chance. Okay? No mas? Yes, sir. Okay, 49 ngày. It's to be worked on. If I don't get run by a bus in the next 30 or 40 years, 20 years, I say, 20, 30 years, and something might happen. Okay? Thầy nói là người ta đòi cái 49 ngày, nhất mấy người trẻ cứ khăng đòi. Thầy nói là nếu như thầy không bị xe nó cán chết á, nổi được 20-30 năm nữa thì có thể có chuyện có thể xảy ra. Okay? And something might happen. So you pray to God that I live that long. And phải cầu Thượng Đế cho thầy sống cho nó thọ một tí. Yes, Kim. Chị 49 ngày chỉ cho những người mà già thôi hả thầy? Còn mấy người mà trẻ tới khi mà thầy đi trước thì không có hiệu quả. Bởi vì nó cứ la bye bye rồi, nó nói là nếu mà tụi nó trẻ mà thầy mà chết rồi chuyện gì xảy ra cho nó đòi 49 ngày. Nói bất công quá, người già mà được, còn trẻ thì không được. Để ta suy nghĩ thử đó. Tại nó phức tạp lắm. Với tụi trẻ nó phiền phức lắm. Well, the thing being that, cái lý do như vậy này, there's a reason for that. If we are starting a new movement called American Buddhism, Pure Land Buddhism, tại vì nếu thầy nói đó, chủ trương thầy là mình làm cái pháp tịnh độ của xứ Mỹ này đó, then it should be more than just one generation. Thì phải hơn một đời chứ. If not, then it's not American Buddhism. It's just Dung Hoa Pure Land Buddhism. Còn nếu một đời thầy thôi thì cái đó chỉ là cái pháp môn tịnh độ của thời thầy thôi, không phải pháp môn tịnh độ của xứ Mỹ này. Okay. So I'm hoping that in 20, 30 years, maybe things will happen that will no longer distract me. Thầy hy vọng trong nội 20-30 năm nữa có những cái chuyện khác nó không có rùi bu, nó không làm phiền thầy nữa. I have too many fires right now. Bây giờ có nhiều cái vấn đề quá đây. So I have too many worries. I don't have time to address that issue yet. It is too more pressing issue. Hiện bây giờ nó có nhiều cái nhu cầu mà nó cấp bách hơn nữa. Thành thầy nghĩ I cannot. I don't have time. I don't have a chance or resources to be able to address those needs. Right now, for example, right now a lot of older people that they need to be taken care of. Hiện bây có nhiều người phải lớn tuổi phải giúp cho họ. Okay, and there are people that need to be sutras to be explained. Có nhiều kinh sách phải giảng. Okay, I need to do that. Okay, there are things that a lot of things in my plate I need to take care of. Có những cái chuyện thầy phải cần làm. Okay, in particular people that need to bring to a certain level before they're able to understand Chan and Pure Land. Những người đệ tử thầy phải huấn luyện họ tới một trình độ nào đó họ mới có thể bắt đầu hiểu
thiền với tịnh độ. Okay, it takes a long time to bring it about, and so in particular, if I have a supply of competent people that can be trained, then I will be able to take care of American Buddhism. Tại vì nếu như mà thầy có những người mà thầy có thể huấn luyện được, okay, đào tạo đời sau, I'm able to train the next generation. That's my job. I need to train the next generation so that whatever he taught me doesn't get lost. Tại vì cái mà Ngài Tiến Hóa dạy cho thầy không thể mất nó được. It's my responsibility, I feel, to pass it on so that I don't betray my master's trust in me. Okay. Thầy không thể nào, thầy phải kìm người mà dạy lại, tại vì không thể nào để cái pháp Ngài Tiến Hóa dạy cho thầy nó thất truyền được. That's my concern. Okay. So that's why I have these things that I need to worry about, because I have to repay my debt to my teachers first. Tại vì cái này là cái nợ của thầy với Ngài Tiến Hóa. I need to take care of his dharma. Thầy phải dạy cái pháp của Ngài Tiến Hóa. Okay? Before I can expand it. Thầy phải dạy pháp Ngài Tiến Hóa để nó khỏi bị thất truyền. So that it does not get discontinued. Before I can expand it. Trước khi mà thầy có thể nới nó ra. You see that? Then for me to transmit it, I need to have a supply of people that are worthy Dharma vessels. Thì thầy muốn làm như vậy, phải có một cái nhóm người mà gọi là pháp khí thì mới dạy được. Okay? Meaning that we in the second phase where bây giờ cái giai đoạn thứ nhì của mình là now we are inviting people to come and train. Bây giờ mình tới cái giai đoạn mình muốn mời người ta tới để tu chung với mình. Okay? And yes. Nếu mà thầy nói tới cái việc mà những cái thầy nói như là bên thầy có những cái điều kiện như thế nào để mà mới tạo được cái nhóm next generation. Okay. The question he has is, what are the requirements I saw? What is it I need? Okay. Thầy cần cái gì? You look at our progression. Quý vị thấy cái đường đi của cái chùa mình. You know, it took us about 3 years to get where we are today. The last 3 years are very, very important. 3 năm vừa qua nó rất là quan trọng. Because I have a young crowd of people who are being trained. Thì có một cái nhóm người đang được huấn luyện ở đây. Okay. And your presence here is an indication of your blessings. Cái chùa mình nó rất, because our visibility is extremely low. Tại vì không ai biết cái chùa này hết. Okay. You drive by unless you have these flags out there, you don't even know this is a temple. Sự thật ấy, cái chùa 12 năm trời rồi ấy, mà quý vị mà không có đeo ông Tràm, không đeo mấy cái cờ Phật giáo bên ngoài, người ta lái ngang ta không biết mình là cái chùa nữa luôn này. Đúng không? We like that. We don't care. And it's only took Travis who says, Master, you need to tell people more about us. He did a very good thing, very nice thing. Ông Tràm ông có công lắm á. Nó là okay. So he said, let me put up the flags out there so that people know this is a Buddhist temple. Because people tell me, our neighbors tell me, are you really a Buddhist temple? Ngay làm gì mình không biết mình là cái chùa luôn nữa. Okay? They said, I drive by here, you know, for all these years and you are a temple? Họ nói, chiều tôi lái xe về nhà, tôi không biết là cái chùa đây luôn. That's how we are. We are very, very selective and very low key, and so not many people know about us. Thành ra nó khổ như vậy, không ai biết hết. So now we are, and we are able. That's why the people who come here have very strong affinity with Mahayana. Thì những người tới đây học được, mấy người có phước dễ sợ lắm. You drawn here, you rút tới đây. Yes. When I first came here, I was scared because I thought it was an ex-communist. There was no statues. No statues, nothing Buddhist at all. In Korean, I got
Yeah, cult. Yeah, we are cult. Cô ở Đà Hàn cô nói là cô tới đây lần đầu cô tới đây cô sợ là cái chùa này chùa của ngoại đạo, tại vì nó giống cái chùa hết đó. This my Korean princess says the first time she came here she was afraid it's just a cult because it doesn't look even like a temple. Before like we had this much and no statues out there. Ngoài kia không có tượng Phật không có gì hết đó. Okay. But I needed time to train these people. The last 3 years I trained my students. 3 năm vừa qua thì huấn luyện một số học trò, and they're able to shoulder some of my burden. Thì học trò thầy nó có sức, nó gánh vác một cái công chuyện của thầy. That's why the temple is a lot more active than before. Tại vì về cái chùa mình càng ngày nó càng đông. It's a lot more crowded. You know, like 3 years ago, a chanti, this time of the evening, the last evening is about maybe 7 people would come. Cách đây 3 năm trước, mỗi lần giảng pháp còn những 7-8 người tới. And half of which is cô Yin and the older ladies. Một nửa là cô Cỏ Ngân với lại mấy cái bà già. And now the old ladies are too old to come to the temple. Họ già họ tới chùa không được nữa luôn. Nói nó hơi dài dòng tí. I apologize a bit longer, but you need to understand where you're coming from để hiểu cái nhân duyên rõ ràng. And we, because of that, now when my students are ready, bây giờ học trò thầy nó đủ sức rồi. Okay? I started looking for a temple last year. Năm ngoái bắt đầu tìm chùa. And for a year we failed miserably. Cả năm trời kiếm được chùa nào hết. Every single time we tried to buy property, we got outbid. Mỗi lần mà kiếm được chỗ mình muốn mua được là người ta tới, ta phỏng tới đây. Cash offers. Okay? And recently we're able to get another location. Lần đây mình mua được cái chùa khác. And I couldn't believe I was able to get it. Thiệt ra không đủ sức mua mà bỗng nhiên được. So this temple here is the beginning of our next phase. Đây là cái giai đoạn thứ nhì của chùa. Okay. In that, Blue Mountain is, I made it on purpose to keep it low key. Okay. And because we cannot handle the crowd. Lý do mà cái Lưu Sơn Tự thầy không làm gì hết là tại vì mình không đủ sức, chật quá này. Okay. Người ta tới mình không có chỗ ăn. When people come on a Dharma assembly, we don't have enough place for them to eat, space for them to eat. Okay. Vì vậy thầy không làm gì hết á. I don't care. But with the the Way Mountain ở cái chùa Quy Sơn Tự đó, okay, it's big enough, nó bự rồi. Okay. That we will move on to the next phase, mình tới giai đoạn thứ nhì. That is where we will unfurl the Dharma flag. Chúng tôi sẽ phất cái cờ lên. I said, this is Chan, this is American Chan, this is American Pure Land. Đây là Pháp Thiền, đây là Pháp Tịnh Độ. We're gonna be known. Okay. So that more people will be drawn to the temple, thành nhiều người tới hơn, so that we can pick and choose who to train. Để thầy chọn người được. Because honestly, I need high caliber people. Because I don't have much time left. Thì giờ thầy sắp hết rồi. I only have 20 years left. Thầy còn 20 năm thôi. It takes about 10 years to train a person. Cần 10 năm mới đào tạo xong. Okay? So, if I don't go faster, I will run out of time. Thầy không làm lẹ thì hết thì giờ. Okay? So that's just to transmit what he taught me. Ngồi đó là chỉ mới truyền lại mà Ngài Thiện Hóa dạy đây thôi đó. Nó tốn 10 năm. It takes me 10 years to train a person. If that person is good. Nếu đủ sức, phải tốn 10 năm. It takes about 10 years. If he's qualified.
Okay, so at the rate I'm going, I need a lot more candidates to choose from. Bởi vậy thầy cần nhiều người tới thầy mới chọn được. And that's the reason for Way Mountain. Bởi cái Quy Sơn Từ nó, cái lý do Quy Sơn Từ vì vậy đó. Way Mountain will draw attention to our Mahayana Dharma so that people will come and say, oh, who are you? Bây giờ cái Quy Sơn Từ người ta tới, ta tò mò. Ủa, thế là ông là Đại Thừa là cái gì vậy? Okay? And we have space for them to come. Đủ chỗ người ta tới. Okay? And they'll be seeing a real temple, họ thấy một cái chùa đàng hoàng, not a mom and pop operation, và một cái chỗ mà nó lẹp xẹp như cái nhà thờ mình ở đây, cái chùa mình ở đây. Okay, and as we get more visibility, more people will come, then I have more choices to work with. Thì lúc đó trong tương lai thầy mới chọn người mà huấn luyện được. Okay. Thành ra cái giai đoạn thứ nhì nó bắt đầu rồi, là mình phải đem cái Quy Sơn Tự, hoạt động của Quy Sơn Tự để mình cho ta biết về cái pháp Đại Thừa và xứ Mỹ mình ra sao. Okay, so Way Mountain is the beginning of the second phase where we will proclaim Mahayana here in Rosemead, California. Okay. Before I couldn't. Trước thầy làm không được. Okay. Because people are attached to marks. Tại vì người ta chấp tướng. They need to see a temple. Gujin keeps complaining me. Cô Quả Ngân cô có nói. It says, I've been here with you for several years now. Cô tới chùa, ủng hộ chùa 7-8 năm trời rồi. And I'm so embarrassed when I tell my friends about you. Cô nói là mỗi lần tôi nói kể bạn bè tôi về cái chùa của thầy, tôi mắc cỡ dễ sợ lắm. Tại cái nguyện vọng tôi là thầy mua chùa lớn để tôi đỡ mặt với thiên hạ một tí. So he says, my only wish is that you will find a bigger temple so that I can support you, so that I can feel better about myself going to a big temple. Thành ra mình đang chuẩn bị từ từ để mà để. Okay. And since you asked me, hỏi thầy mới xin báo cho quý vị biết. Let me tell you that I know that without your support, I couldn't have been able to purchase Way Mountain. Thầy biết á, nếu quý vị mà không ủng hộ cho thầy á, thầy mua cái Quy Sơn Thường không nổi đâu. I'm very grateful that many of you. So Way Mountain is yours. I could not do it without you. Thầy biết á, là cái chùa Quy Sơn Từ này mà không có quý vị ủng hộ thầy mua không nổi đâu. Okay, it's impossible. Okay, in particular, since you are the one who volunteered to help me buy it, I never asked. Thì thầy cái quan trọng nhất á, là quý vị là cái người tình nguyện giúp đỡ, chứ thầy không có hỏi. Okay, for that, it's Way Mountain is yours. Cái Quy Sơn Từ là cái chùa của quý vị. Okay, so you should be proud of it when we are able to inaugurate it. Chừng nào chúng ta khánh thành cái chùa đó, I want all of you, okay, to be there and cut the ribbon. Thầy muốn quý vị tới đó cắt băng với thầy, all of us, okay. Because it's ours. Cái chùa này của mình. Okay. We couldn't do it without your support. Quý vị không ủng hộ, không giúp đỡ, không cách nào chúng ta làm được hết. Okay. So when it happens, when we open it, when we inaugurate it, we have this big ribbon where everyone will cut it. Khi mà chúng ta mà khánh thành, mọi người thì mời quý vị tới cắt. Okay? Cắt băng. All right? and we won't be afraid anymore. Mình không sợ nữa. Yeah. That we will say this is Mahayana temple. Đây là cái chùa của Đại Thừa mình. Okay. And so that we train, I hope, to even bring attention to more
even higher caliber students, thì hy vọng sẽ có hấp thụ được có thể nhiều cái đời sau, nhiều cái người mới trong tương lai tới sẽ còn căn cơ cao hơn nữa để mà huấn luyện. Okay. You need more people that are trainable. Okay. All right. And so that's đó là cái giai đoạn thứ nhì. Okay. Hy vọng Phật tử phát tâm nhiều chút, phát tâm rộng rãi một chút, cho mạnh một chút. All right. So, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? So that's the next phase. Nói một cái tóm lại, cái giai đoạn thứ nhì đó là we need to continue to train. Chúng tôi phải tiếp tục huấn luyện, đào tạo nhân tài. That's to me is one of the key things I do. Thế thì những cái chuyện thầy làm phải làm chuyện đó. Need to train people, help them develop their samadhi power, giúp họ phát triển, giúp quý vị phát triển định lực quý vị. Okay. And so to the point where the Wei Yang lineage prospers, cho tới cái dòng quy ngưỡng này càng ngày nó càng mạnh. Okay, nó càng thịnh hành. It's not words. The Wei Yang is as strong as the people that we can train. Cái quy ngưỡng nó mạnh ở những cái người mà mình có thể huấn luyện được. The reason Wei Yang died in China, cái lý do về quy ngưỡng nó chết bên Tàu, tại vì không có người đủ căn cơ để mà hưởng được cái thừa kế được cái pháp. They died in China because they could not find qualified Chinese people to be a Dharma successor. I hope it won't happen here. Cái hy vọng nó không có ở đây. Sư Mỹ, okay. I believe that I do believe deep in my heart. Trong tâm thầy thì biết, thầy tin rằng there are a lot of people waiting to be trained. Có rất nhiều người đang đợi được đào tạo. Okay. A lot of people want to cultivate. Nhiều người muốn tu lắm, and they don't know where. Không biết ở đâu vậy đó. All right. So we're getting there. Từ. Okay. And after that, down the road, about 15, 20 years, 15 năm, 20 năm nữa, then I'll be able to take care of American Buddhism, American Pure Land, and American Chan. Thì khoảng chừng 15 năm, 20 năm nữa thầy mới bắt đầu cái giai đoạn thứ ba là bắt đầu mình bành trướng cái pháp của xứ Mỹ. I need to take care of the base. Mình phải because what I see in the third generation, tại vì thấy cái đời thứ ba này, if I don't do anything about it, my master's dharma will discontinue. Càng nếu thầy không làm gì hết, thì sợ là cái pháp Ngài Thiên Hóa sẽ bị thất truyền. That's my worry. That's why I'm doing this. Làm chuyện này vì vậy. Okay. So I need to take care of my master first. Mình phải lo trả ơn Ngài Thiên Hóa trước. Okay. All right. Does it help? So that's why since the last 12 years, quý vị biết không? 12 năm rồi at Loom, I've always tried to train people. I've been teaching Chan for 12 years now. Để dạy thiền 12 năm trời rồi. And it gets better and better. Mỗi năm nó tiến bộ thêm một tí. Okay. So, but the last 3 years has been a lot faster. 3 năm vừa qua đó là nó tiến triển nó khá lạ. 5 years ago I nearly quit. 5 năm trước thầy suýt bỏ cuộc, hoãn cô còn ngân. And so things are looking up. Từ mình đang tiến tới. All right. And you notice we are very international. Quý vị để ý chúng ta không có phân biệt gì hết á, chủng tử gì hết á, chủng tộc gì hết á.
Vietnamese, Chinese, American, chúng tôi là Việt Nam, Tàu, Mỹ, Korean, Đại Hàn, Portuguese, Bồ Đào Nha. I doubt you. The more Chinese, the better. All kinds of nationality, đủ loại chủng tộc, đủ loại ngôn ngữ hết đó. Truly Mahayana is truly international. Cái pháp Đại thừa đó, nó không có phân biệt cái chủng tộc. So we all together here, gather together to investigate, học chung lại với nhau, tu với nhau, không có phân biệt gì hết. Most temples either, mọi chùa thường hoặc là Tàu, either a temple either Chinese, Vietnamese or Sri Lankan, cái chùa hoặc là chỉ phục vụ cho người Tích Lan hoặc là người Việt Nam hoặc là người Tàu, mình ai tới mình cũng được. We accept everyone because we desperate. Thấy chúng tôi kẹt quá. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? All right. Thank you, everyone. Cảm ơn chị. Yeah, we're taking photo. Is Xin coming? Xiao Jing, no response? Okay. You, that young, that Ontario, Ottawa lady there, you leave us your name. I will have Xin contact you and talk to you. Okay. Yeah. All right.